Vâng, lời đầu tiên cho phép Đỗ Trinh xin gửi lời chào trân trọng đến toàn thể quý vị quan khách đang có mặt tại thành phố Tam Kỳ trong đêm hôm nay. Và về với Quảng Nam thì chắc chắn không thể thiếu những làn điệu dân ca bài chòi. Và đêm nay, Trinh xin gửi đến tất cả bà con của quê hương mình một sáng tác cũng rất là quen thuộc, ca khúc Thu Bồn ơi. Và bài hát này là sáng tác của nhạc sĩ Lê Anh và được bác Thăng Văn Lào viết lời thơ, và nghệ sĩ ưu tú Đỗ Linh chuyển thể dân ca bài chòi. Sau đây xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Có một dòng sông chảy qua đời tôi, chảy qua số phận những con người. Có một dòng sông chảy qua năm tháng làm nên quê tôi tắm mát đời tôi. Thu buồn ơi, thu buồn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Dạ vâng, xin cảm ơn phần biểu diễn của nữ ca sĩ.